các bạn đã đến với video của mình. Trong video này mình sẽ giới thiệu về các nhân vật búp bê, và sắp tới đây mình sẽ có vài video đóng giả phim búp bê nha. Và đây là các bạn búp bê của mình. Và búp bê đầu tiên là búp bê chị Hai trong phim. Phim thì mình sẽ đặt tên sau. Đây là chị có tên là Huna. Coi đâu. Trên màn hình này thì các bạn sẽ không thấy rõ khuôn mặt của búp bê, nhưng mà sau khi không thấy mình và chỉ thấy căn nhà nhỏ của búp bê thì các bạn sẽ thấy rõ búp bê hết. Tiếp theo là chị Ba. Chị Ba này có tên là Mena. Còn chị Ba tóc ngắn, có một mái tóc là Kim Tú. Tiếp theo là chị Tư. Chị Tư của chúng ta có một làn da trắng hồng rất là xinh đẹp luôn. Các bạn thấy nó hơi bị nhạt nhẽo và cảm thấy nó chưa đẹp đó. Đôi nhưng mà mình thấy rất là đẹp nè. Và tiếp theo đó là búp bê chị Năm. Đây là búp bê của China. Nhưng mà búp bê này cũng rất là bình thường thôi. Những người ở nước đó họ cũng sẽ xem và họ cũng sẽ chơi búp bê giống vậy. Đây là búp bê chị Năm. Tên đây là búp bê chị Năm, cũng sẽ xuất hiện lâu dài trong video của chúng ta và những video về búp bê. Tiếp theo là công chúa Talina ở vương quốc Hồng Tiên. Đây, Talina. Còn đây mình quên giới thiệu tên. Tên này là quận chúa, tên là Talina. Tuy vậy nhưng mà hai người này vẫn gọi nhau là chị em. Chừng nào qua thế giới phép thuật gặp sự khó khăn của vua và mẹ và các loại chị cái người đó thì công chúa Talina mới gọi quận chúa Talina là cô gì chú bác, cô gì đó, là gọi là cô. Và cuối cùng là một bé Minikun nhỏ. Bé này có tên là Tina. Bé này mang một đôi ủng. Và đây tên là Ina nha. Và cuối cùng mình muốn giới thiệu với các bạn là mình mới chế tạo ra một loại slime QQ cực kỳ thú vị mới luôn. Slime mình làm từ những cái hạt, phải gọi là giống như hạt trân châu, nhưng mà nó lại có màu đen. Mình trộn vô, mình đã tạo thành một hỗn hợp. Đây, mình đã bỏ thạch vô chứ nó không còn là một loại xăm cũ nè. Trời, bong bóng này nổi lên nhìn nó ghê quá. Bong bóng này cứ nổi lên hoài, nhìn nó rất là ghê. Tiếp theo đây là xăm thạch. Mình đặt tên cho nó là xăm thạch, rất là đàn hồi và chơi mạch nha đam cũng rất là thích nữa. Đấy, mình chỉ chơi này thôi. Nếu mình thấy chán thì mình sẽ bỏ hết những cái hạt đen đen này ra. Mình chỉ chơi như vậy thử xem nó có thay đổi thì không thôi.
bạn thích thì các bạn có thể mua những cái hộp cườm màu đen này ở ngoài tiệm tạp hóa. Rất là dễ tìm những cái hạt cườm như vậy luôn nha. Và cuối cùng là mình muốn giới thiệu với các bạn những tấm anime mà mình vừa cắt để đổi mới. Thật sự khi mới đầu những tấm anime này rất là dài luôn, nó dài khoảng chừng tới đây. Nhưng mà mình thấy nó không được đẹp bởi vì nó dài, cho nên mình đã cắt ngắn ra. Mình đã cắt ngắn ra để trang trí, để làm khung tranh ảnh. Mình sẽ bỏ vào khung tranh ảnh để tạo ra những cái thứ tuyệt vời giống như là tranh treo tường. Sắp tới đây, và mình cũng hứa với các bạn là sắp tới đây thôi là chúng ta sẽ có một cái góc quay hoàn hảo, chứ không phải là những cái góc quay nhạt nhẽo nơi này. Và thêm một cái nữa để góp vui cho video này thôi, thì mình muốn chơi với các bạn một cái trò chơi là đốt đèn, đốt lồng đèn nha. Ở đây mình có một cái lồng đèn, cái lồng đèn mà mình thích nè. Lồng đèn này có hình một cô chị Hằng, nghe rất là đẹp, bự, rất là bự. Có hình chị Hằng và có hình con lân. Mình sẽ dùng một cái quẹt, mình sẽ dùng một cái quẹt diêm để mình đốt cái này. Trước khi đốt thì mình sẽ cắt cho cái này ngắn nữa. Nếu để nó dài quá thì nó sẽ làm lửa rất là căng luôn. Mình đã cắt xong rồi, bây giờ mình sẽ đốt một quẹt vào đây. Không được manh động, vẫn chưa thấy độ sáng của nó. Nó không như mình mong muốn, nó rất là tối. Rồi cuối cùng nó cũng lót hơn đường trước, mà mình cũng thấy cái độ sáng của nó hơn đường trước rồi nè. Nó cũng khá là sáng đúng không? Xung quanh thì rất là tối nhưng mà riêng nó thì sáng. Và ví dụ đặc biệt tiếp theo của mình đó là đốt slime. Mình sẽ đốt thử một slime để xem sau khi đốt slime có hiện tượng gì. Mình sẽ thắt cho một cái cây, một cái nhành cây đây, dùng để thổi bong bóng. Sáng có thể thổi bong bóng. Mình mới phát hiện luôn, Sam có thể thổi bong bóng. Mình cứ tưởng là đó giờ sau này em sẽ thổi bong bóng, nhưng mà chúng ta hãy đốt nó trước nha. Ôi. Tôi thấy có bị gì đó, tôi thấy bị rồi, con đường này có bị không có đâu.
vì sau khi đun nóng cái slime lên thì nó rất là dẻo. Và đây sẽ là một cái cách mà khôi phục xương cứng. Không phát hiện ra. Và tiếp theo mình sẽ thổi bong bóng bằng slime cho bạn coi nhé. Đúng à, đúng ơi, đúng, đúng, đúng à, đúng à, đúng à, đúng ơi, đúng rồi, Mày chơi rồi đó. đúng à, Nũ đi đâu rồi ta, Nũ đi chơi gì rồi, Nũ đi đâu rồi ta, Nũ đi đâu rồi ta, Đẹp quá. Nũ đi đâu rồi ta, Nũ đi đâu rồi, Trời ơi đã quá. Đợi luôn các bạn ơi. Con nghĩ đi con cái vào đây của bà ông Thủy Phật mà cá được 9 năm rồi. Nếu Phật nó 9 năm. Trời. Và mình hứa với các bạn là trong video sau mình sẽ làm một cái video thi thổi bong bóng bằng slime với Giang Lê xem ai thắng ai thua nha. Và cuộc thắng thua có nghĩa là chơi slime thì phải phá slime. Có nghĩa là nếu mà slime của ai bị bể hoặc là nhỏ hơn thì người đó sẽ thua. Và người thắng là sẽ được cái gì để ngày mai tính ha. Và video này là xin phép kết thúc. Nếu như các bạn thích video của mình để cho một like, đăng ký và chia sẻ với người để ủng hộ cho kênh của mình nha. Và đừng quên nhấn cái chuông thông báo để có được nhiều video mới từ mình hơn nha. Bye.